Xin kính chào quý cô chú, anh chị và các bạn rất thân mến. Bánh nậm gói bằng lá chuối, thơm ngon, dân dã. Ăn cùng với nước mắm, nó tuyệt vời lắm. Qua những cái bước công việc chi tiết, cách làm để gói ra một chiếc bánh thì em cũng muốn gửi gắm đến quý cô chú, anh chị cái cách làm đơn giản và nó dễ làm. Em sẽ mở ra để anh chị xem bên trong ha. Đó, bánh chưa có hấp nhưng mà nó đã định hình như thế này rồi. Hy vọng rằng quý cô chú, anh chị và các bạn sẽ thực hiện thành công những chiếc bánh nậm xinh xắn và ngon tuyệt vời này. Để làm bánh nậm thì công việc đầu tiên em sẽ đi chuẩn bị lá chuối anh chị nhé. Đây là lá chuối em đã rửa qua rồi. Thì nó có hai mặt nè. Đây là cái mặt gọi là mặt phải đi ha. Còn cái mặt này là cái mặt của sống lá thì anh chị để lên trên ha. Dễ nhìn thấy sự thay đổi của cái màu mà mình hơi như thế nào cho nó đạt á. Khi mà để lên hơi thì anh chị sẽ nhìn thấy cái màu nó chuyển đổi nè. Nó chuyển qua cái màu xanh đậm hơn nè, tươi hơn nè. Như vậy là đạt nha. Thì anh chị bắt buộc là phải nướng cho cái lá nó dẻo luôn á. Nhưng mà đừng có nướng kỹ quá thì nó sẽ không đẹp nữa. Nếu mà mình nướng không dẻo thì một lát nữa mình gấp cái bánh lại nó sẽ bị gãy á, gãy cái lá chuối. Thì lúc đó là bột sẽ xì ra. Một bịch bột gạo và em dùng bột tài ký. Về bột thì anh chị có thể dùng bất cứ cái loại bột gạo nào, bột gạo tài ký hoặc là bột gạo lọc 3 chữ A đó. Bịch bột gạo này là 400g ạ. Em dùng 1 muỗng cà phê muối 5g, 4 muỗng canh dầu ăn là muỗng súp á 40g và 1 lít nước lọc. Nếu mà anh chị muốn bánh có cái độ dai á thì cho thêm vào đây 10 đến 15g bột năng tùy theo sở thích. Đấy, anh chị khuấy cho tan đều hết bột đi rồi mình rây lại ha. Rây để lược lại cho mịn rồi thì em sẽ để ủ bột ở đây 1 tiếng. Tiếp theo thì em sẽ làm cái phần nhân. Em có 100g thịt nạc giam. Phần thịt mà nó có một chút mỡ thì ăn nó sẽ ngon hơn. Nạc không thì nó khô lắm. Thịt anh chị có thể xay hoặc là bằm cho nhuyễn ra. Và em sẽ cho vào đây 1,5 muỗng canh dầu màu điều nè. Tự chế biến ở nhà thì cái màu nó sẽ đẹp hơn ha. Trộn đều lên cho nó thấm màu vào đây. Cái nhân của bánh nậm á, thì nó sẽ có cái màu cam cam á. Mình dùng cái dầu màu điều cho nó đẹp mà ăn thì nó sẽ tốt cho sức khỏe hơn. Đấy, anh chị trộn đều lên cho nó thấm đều hết dầu màu điều vào trong thịt rồi thì mình sẽ bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh nha. 25g tôm khô. Để cho nhân bánh được đậm đà thơm ngon hơn đó, thì em sẽ kết hợp cùng với thịt ở đây là tôm khô. Đem đi rửa qua cho nó sạch những cái bụi cát ha. Bây giờ thì em sẽ đem cái tôm này đi luộc cho nó mềm ra. Nước để luộc tôm đã sôi rồi nè, và nó phải sôi bùng lên thì mới cho tôm vô. Tôm này thì em luộc trong vòng 5 phút ha, để cho nó mềm ra. Rồi bây giờ thì em sẽ trút ra đây và để ráo. Anh chị đập dập cái đầu hành rồi chúng ta bằm nhuyễn ra để phi nhân cho thơm. Hành lá thì cũng cắt nhuyễn ra, một lát sẽ cho vô nhân. Tôm sau khi luộc xong để cho ráo và nguội rồi thì em sẽ băm nhỏ ra. Tôm em bằm nhỏ như thế này. Tôm sau khi băm ra rồi thì em lại cho vào đây dầu màu điều. Và bây giờ thì chúng ta bắt đầu đi xào nhân. Bắc chảo lên cho nóng chảo rồi thì em cho vào đây 4 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng rồi thì em sẽ cho cái gốc hành mà hồi nãy mình băm nhuyễn vô, đảo cho thơm lên. Hành bắt đầu thơm rồi nè, không có xào cho vàng nhé. Thơm là mình sẽ cho thịt vô. Đảo cho thịt xanh rồi thì em sẽ cho tôm khô vô luôn. Xào nhân ra xanh rồi em sẽ nêm gia vị vô nha. Em dùng 1/4 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê bột ngọt, 1,5 muỗng cà phê đường 8g và thêm 1 muỗng cà phê tiêu. Tiêu thì tùy ý anh chị, muốn là ăn thơm cay nhiều thì mình cho nhiều, còn ít thì mình cho ít.
Và bây giờ mình xào cho thấm cái gia vị vô ha. Sau khi mà em xào thấm các cái gia vị rồi á, em cho hành lá vào trong này cho thơm này. Rồi tắt bếp luôn nhé. Bột sau khi mà em ủ đã đủ thời gian rồi thì bây giờ đem đi lấy trùng ha. Lấy trùng có nghĩa là mình sẽ làm cho cái bột này nó đặc lại nửa chín nửa sống á, thì cái công việc gói bánh nó sẽ dễ dàng hơn. Làm cái bánh này công việc cực nhất và khó nhất đó là lấy trùng bột này anh chị. Lửa thì để lửa lớn và mình cho cái bột vào trong cái nồi á, cái nồi mà nồi chống dính ha, và khuấy nhanh tay, đừng có để cho nó đóng cục ở bên dưới. Mà nếu mà lỡ mà nó có không làm kịp á thì anh chị tắt bếp đi và chúng ta tiếp tục khuấy. Cái chảo thì nó rộng á, nó sẽ bị văng bánh ra ngoài, nó sánh lên nó không tiện, mình cho vào cái nồi nó dễ hơn. Bây giờ em cảm thấy ở dưới đáy nồi á, nó đã có những cái bột nó nóng ở bên dưới á, em sẽ tắt bếp đi nè và em tiếp tục khuấy để cho nó hòa tan đều đi nè. Em khuấy một lúc xong rồi em lại tiếp tục bật lửa lên và mình lại nấu, mình khuấy tiếp nhanh tay. Đó, bây giờ nó nóng, nó bốc khói lên nè. Để lửa lớn đó, chứ còn mình để lửa nhỏ là không được đâu. Khi nó nóng quá rồi thì em lại tắt bếp đi để tiếp tục mình khuấy cho nó đều. Khi mà bột nó sắp sửa sánh lại thì em cho thêm vào đây 4 muỗng canh dầu ăn và mình khuấy cho nó đều, hòa tan dầu với bột thành một. Giờ em tắt lửa lên nhá. Nó đã chuẩn bị đặt lại rồi đó, nó chuẩn bị sánh lại rồi đó, nên là em tắt đi và tiếp tục khuấy để cho cái dầu này nó hòa đều vào trong này nè. Anh quấy phụ em nhưng mỏi tay lên chuột dữ lắm. Thấy chưa, thấy hết là nó hơi cực á, cái công đoạn mà lấy trùng này nó bị xoay mỏi tay, xoay cho nhanh, có cái máy mình đánh chắc dễ hơn. Nó sệt lại vậy là được rồi đó. Được chưa? Được rồi. Ok rồi. Đây, cảm ơn anh nha. Làm cái này là cực và khó nhất trong cái công việc làm bánh nậm này đấy. Còn lại thì chỉ làm theo công thức thì nó cũng đơn giản thôi. Rồi bây giờ đưa ra gói bánh rồi này. Xong cái công việc lấy trùng rồi ấy, thì bây giờ công đoạn gói bánh ấy, thì nó dễ dàng hơn ha. Và nếu mà mình làm cái bánh khoảng 5 phân thì miếng lá sẽ là 15 phân. Em sẽ lấy cái mặt sống làm mặt để phần bánh nhé, còn đây là mặt phải, mình sẽ để ra bên ngoài. Cho dầu lên đây để bánh không bị dính. Bột thì em cho vào trong cái túi bát kem này nè, để mình làm cho nó dễ. Em bơm ra đây khoảng cỡ chừng muỗng canh ha. Mình dùng cái đũa quấn bằng bọc thực phẩm rồi thì ịn lên đây một cái, vừa để lấy cái rãnh để nhân, vừa để cho cái bột nó dàn ra nè. Em sẽ dùng một muỗng cà phê nhân. Hồi nãy dầu em chỉ phết mặt này và cái phần để bánh thôi, để bột thôi. Khi mình xếp lên đây nó không có bị dính bột. Lá thì anh chị hơi lửa cho nó mềm dẻo ha, để khi mình gấp vô nó không có bị gãy á. Sau khi cuốn rồi thì mình sẽ đàn cái bột này nè, nó ra đến đây rồi thì mình sẽ bẻ hai đầu lại. Mình canh theo cái bánh, cái độ dài của bánh mình muốn thì mình dừng lại. Cái bánh này nó mỏng mỏng thôi, không có dày đâu. Bẻ hai cái đầu cho nó vuông. Sau khi bẻ hai đầu rồi thì em sẽ vuốt lại một lần nữa để cho bột nó tản ra được đều, cho nó ra hai cái đầu này cho nó hết luôn nè. Ép nó lại rồi thì mình dùng hai ngón tay mình vuốt ra như thế này để cho bột được đàn đều ra. Bột ra đến đâu thì mình sẽ gấp lá lại đến đó. Đây em sẽ mở ra để anh chị xem bên trong ha. Đó, bánh chưa có hấp nhưng mà nó đã định hình như thế này rồi. Vâng, và cứ như thế thì em sẽ gói cho hết cái phần bột này luôn.
Bây giờ thì xếp vào trong sửng và đem đi hấp. Cái nồi nước em nấu nó cũng đã sôi rồi đó. Khi mà xếp bánh vào nồi hấp thì anh chị để cho nó kênh nhau nhé. Sa la đó thì nó sẽ có những cái chỗ trống để cho cái hơi nó luồn lên, bánh nó chín đều. Thì ăn bao nhiêu thì mình hấp bấy nhiêu. Còn phần còn lại thì anh chị cứ để ở ngăn đông bảo quản, khi nào ăn thì lại đem ra hấp. Khi nước đã sôi bùng lên rồi thì em sẽ cho sửng lên và em hấp luôn. Anh chị cứ để lửa lớn cho nó có cái hơi mạnh cái bánh chín nha. Và mình hấp 20 phút. Bánh này á em hấp nhiều nên em hấp 20 phút, chứ nếu mà anh chị hấp ít á thì mình hấp 15 phút là được rồi. Bây giờ đã được 20 phút rồi nè. Đó, nó nở lên, mở nắp ra nó xẹp xuống từ từ ha. Giờ thì em tắt bếp luôn nha. Tắt bếp rồi cứ để cho bánh nó nghỉ ở đây 5-10 phút gì đi rồi hẳn lấy ra. Vâng, và bánh nậm sẽ ngon và hấp dẫn hơn khi mà chúng ta dùng kèm với mắm có cái vị mặn ngọt. Đặc biệt ngày hôm nay em sẽ chia sẻ đến anh chị cái cách làm nước mắm khi mà ăn với bánh nậm sẽ rất là ngon, và anh chị có thể dùng kèm với lại bánh cuốn hay là bánh bột lọc vân vân, rất là nhiều món để chúng ta ăn kèm. Em dùng ở đây là 50g nước mắm. Nước mắm thì anh chị dùng loại ngon nha. Ở đây thì em dùng Hưng Thịnh. Và 150g đường cát, 300ml nước lọc. Như vậy tỷ lệ sẽ là 1 mắm, 3 đường và 6 nước. Thêm một chút muối để cho nước mắm có cái vị đậm đà hơn, 2g. Và 1/2 muỗng cà phê bột ngọt, 3g. Kế đến thì em sẽ đem cái nước mắm này đi nấu cho tan đường. Vừa nấu anh chị vừa khuấy giúp em nha. Lúc này đường nó đã tan hết rồi, em không khuấy nữa và chờ cho nước mắm sôi lên. Và mình để lửa cho nó sôi liu riu thôi ha. Sau khi mà nấu sôi được 5 phút rồi thì em sẽ tắt bếp và bây giờ mình để cho nó nguội hẳn ha. Bánh sau khi mà hấp chín được 15 phút thì bây giờ mình lấy ra ngoài để cho nguội hẳn ha. Bánh này sẽ ngon khi mà mình dùng nguội. Thơm quá, cái mùi lá chuối thơm phức luôn á. Mình mời anh chị cùng các bạn thưởng thức cùng em ha. Đó, cái bánh nó không có hề bị dính ha. Bánh rất dẻo và mềm. Bánh nậm thì ăn với nước mắm em đã nấu sẵn rồi đó. Và khi ăn thì mình cho ớt vào đây, ăn cay tùy theo sở thích. Nếu mà thích thì anh chị có thể cho thêm vài giọt chanh vào đây nữa. Đó, cái nước mắm này thì nó lạt thôi, mình có thể chấm lút hoặc là hút đều được ha. Bánh mềm, béo và rất là ngon. Kết hợp với nước mắm này nữa tuyệt vời luôn. Qua những cái bước công việc chi tiết, cách làm để gói ra một chiếc bánh thì em cũng muốn gửi gắm đến quý cô chú anh chị cái cách làm đơn giản và nó dễ làm. Hy vọng rằng quý cô chú anh chị và các bạn sẽ thực hiện thành công những chiếc bánh nậm xinh xắn và ngon tuyệt vời này. Cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại trong những món bánh lần sau.